các bạn nhìn cái bánh nè, giống y chang như là cái bánh donut mini vậy đó. Siêu dễ thương luôn. Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình sẽ làm món bánh khoai tây phô mai. Để làm cái món này thì ở đây mình có chuẩn bị 250g khoai tây. Và khoai tây thì mình sẽ gọt vỏ ra nhé. Khoai tây thì các bạn nên chọn những cái củ mà nó nhỏ nhỏ như vậy nè. Khoai tây củ nhỏ thì nó mới ngon nha các bạn. Ve khoai thì mình cũng đã gọt vỏ xong hết rồi nè. Bây giờ mình sẽ đem rửa sạch lại. Mình cho vào trong tô khoảng chừng nửa tô nước. Rồi cho vào đây là nửa muỗng canh muối. Mình sẽ rửa khoai tây với lại nước muối nhé, để giúp cho khoai tây được sạch hơn. Các bạn nhìn những củ khoai của mình là rất là tươi và có cái màu vàng nhẹ nhẹ như vậy nhé. Khoai tươi thì mình ăn nó sẽ có cái độ dẻo hơn. Bây giờ mình sẽ xắt khoai thành những cái lát mỏng. Khoai này thì mình sẽ đem đi hấp nha các bạn. Mình xắt mỏng vậy nè, để khi mình hấp nó sẽ mau chín hơn. Còn không các bạn có thể để nguyên củ mình hấp cũng được, nhưng mà nó sẽ hơi lâu hơn là mình xắt ra nhé. Mình cho khoai vào trong dĩa rồi mình sẽ đem đi hấp nhé. Mình hấp cách thịa khoai tây khoảng chừng 15 phút. Để mình thử coi khoai tây đã chín mềm chưa nhé. Đây mình lấy cái đĩa đấy các bạn. Đây mình để vào khoai tây nè, mình thấy nó mềm rồi nè các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp nhé. Mình nên nghiền khoai lúc mà khoai còn nóng như vậy nha các bạn, thì nó sẽ dễ nghiền hơn. Mình sẽ cho vào trong cái dĩa khoai tây là một quả trứng. Sau đó mình sẽ tán lên nha các bạn. Mình tán đều ra. Cho trứng vào nó sẽ có cái độ sền sệt, khi mà mình tán nó cũng sẽ rất là dễ nữa. Đây mình tán cho nó thật là mịn ra đây các bạn. Và tiếp theo thì mình sẽ cho vào 30g sữa đặc. Phô mai con bò cười thì mình sẽ cho vào khoảng chừng 20g nha các bạn. Cho vào xong thì mình cũng sẽ tán đều ra luôn. Mình cho vào một chút xíu muối nha các bạn, để cho cái bánh của mình nó sẽ có cái vị hơi đậm đà hơn một xíu. Rồi mình sẽ trộn bánh cho thật là đều. Rồi cái hỗn hợp khoai tây thì mình đã trộn xong rồi, giờ mình để nó qua một bên. Mình chuẩn bị 30ml sữa tươi có đường và cho vào đây là 3g men khô. Men này thì các bạn có thể tìm mua trong siêu thị hoặc là lên mạng mua nhé. Rồi mình sẽ khuấy đều lên. Mình sẽ ngâm men ở trong sữa khoảng 5 phút để cho men nó nở ra. Lúc này thì men nó đã nở ra rồi nè các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi trộn bột thôi. Mình sẽ cho 200g bột mì vào trong một cái rây, rồi mình rây qua cái tô. Rây để cho bột được mịn hơn đó các bạn. Rây bột xong thì mình sẽ cho cái hỗn hợp sữa với lại men vào. Kế đến là mình sẽ cho cái hỗn hợp khoai tây vào luôn. Rồi mình sẽ cho vào đây là 20g bơ lạc. Bơ thì các bạn để ở nhiệt độ phòng nhé, để cho bơ nó mềm ra. Mình trộn lên cho thật là đều rồi mình hãy nhồi nhé.
Rồi bột thì các bạn nhồi cho nó thành một cái khối tròn như vậy nhé. Mình sẽ cho bột vào trong một cái tô. Dùng bọc thực phẩm bọc kính này nha các bạn, hoặc các bạn có thể dùng nắp đậy lại cũng được. Mình sẽ ủ bột trong vòng 1 tiếng để cho bột nó nở ra gấp đôi. Bột nãy giờ thì mình ủ được 1 tiếng rồi. Và lúc này thì các bạn thấy cục bột của mình nó đỡ ra gấp đôi rồi. Rất là to luôn nè. Đây các bạn nhìn nè. Mình sẽ cho bột ra ngoài cái mặt bàn để mình nhồi sơ qua khoảng chừng 2 phút thôi. Khi nhồi thì các bạn nhớ là rửa tay thật là sạch nha. Da. Mình rắc lên một lớp bột áo nha các bạn. Mình sẽ rắc ở dưới mặt bàn là một lớp bột mì. Mình áo qua như vậy đó các bạn, để khi mình cán bột thì nó sẽ không bị dính. Khi mình cán đó các bạn thì mình thấy bột nó có cái độ dai nè, và cái độ hơi phồng phồng nữa. Mình sẽ cán bột ra. Rồi bột thì mình cũng đã cán xong rồi. Bây giờ mình sẽ dùng một cái ly. Mình sẽ thoa lên cái miệng ly một ít bột mì, để khi mình in lên á thì nó sẽ không có bị dính. Giống như là cái khuôn vậy đó các bạn. Đấy, mình xoay như vậy nè là nó đứt ra rồi đó. Và cái độ dày của bột á, thì các bạn cán cho nó dày còn khoảng 0,5 cm là được rồi. Mình sẽ làm cái hình bánh giống như là bánh đao nớp vậy đó các bạn. Mình gỡ, mình lấy những cái phần bột thừa ra. Đó, mình được những cái hình tròn rồi đó các bạn. Đây mình sẽ lấy một cái chiếc đũa. Mình đâm vào ngay giữa này các bạn. Và chiếc đũa thì các bạn nhớ là mình thoa vô một lớp bột mì. Phần bột thì mình cũng đã in xong rồi. Bây giờ mình sẽ lượt để mình lấy phần lòng đỏ trứng nhé. Mình làm cái hỗn hợp, mình quét bánh bằng lòng đỏ trứng. Ở đây mình sẽ dùng 2 trứng nha các bạn, 2 lòng đỏ trứng. Mình sẽ quét lòng đỏ trứng lên trên cái mặt bánh luôn. Quét một lớp mỏng thôi. Và mình sẽ rắc lên một ít hạt mè. Các bạn rắc thưa trên mặt bánh như vậy nè. Tại vì mình có quét một lớp lòng đỏ trứng đó, nên khi mình rắc mè lên thì nó sẽ dính vào trong mặt bánh. Hạt mè để mình dùng là loại hạt mè đen nha các bạn, để nhìn cho cái bánh của mình cái màu nó nổi bật hơn. Rồi mình rắc hạt mè xong thì mình sẽ đem đi nướng. Và mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ là 150 độ trong vòng 10 phút. Rồi bánh thì mình nướng cũng đã chín rồi đấy các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy ra luôn nhé. Wow, các bạn nhìn những cái bánh màu vàng ươm nè, nhỏ nhỏ xinh xinh, rất là dễ thương luôn. Bánh này mình ăn với các bạn thì nó có cái vị hơi béo béo của phô mai nè, và rất là thơm, có những hạt mè ăn nó bùi bùi nữa chứ. Bánh này thì mình ăn nó vị ngọt nó hơi lợ lợ thôi các bạn, chứ không có ngọt quá. Wow, bánh ở trong nó mềm xốp nè, và rất là tơi luôn nè các bạn. Bánh này thì các bạn có thể chấm với lại sữa đặc nè. Wow, nhìn ngon ghê luôn á các bạn. Công nhận cái bánh này chấm với sữa đặc ăn rất là ngon luôn á các bạn. Và ngoài sữa đặc thì các bạn cũng có thể chấm với lại mật ong cũng được nữa nhé. Chấm với mật ong cũng rất là ngon nữa đó.